Rồi, xin chào tất cả các bạn đã trở lại với kênh của mình nha. Hôm nay mình vừa nhận được một gói hàng, đó là một chiếc máy bay điều khiển từ xa mini. Nên mình sẽ mở hộp và test bay thử cho các bạn xem nha. Chiếc máy bay này mình đặt mua trên Shopee, và lúc mình mua là có giá 435.000, là miễn phí vận chuyển luôn. Nó ghi là giao hàng từ nước ngoài, mà từ lúc mình đặt hàng tới lúc nhận được thì chỉ khoảng 6 ngày thôi. Và như các bạn đã biết thì với giá dưới 500.000 thì chúng ta có rất nhiều mẫu máy bay dạng trực thăng hoặc là quadcopter để mà lựa chọn. Mà riêng cái loại máy bay cánh bằng thì có rất ít các bạn, có một vài mẫu thôi. Nên mình sẽ cùng xem mức giá này thì mình được một chiếc máy bay như thế nào nha. Đóng gói rất là sơ sài luôn, không biết có bị móp méo gì không. Đây thông số cơ bản của nó là các bạn, nặng 38g và chiều dài 38cm, sải cánh 29cm. Wow. Đây nhân vật chính của chúng ta. Kích thước hơi nhỏ so với tưởng tượng, nhưng mà màu sơn thì rất là đẹp như vậy. Cái này nếu mình không bay thì làm để chân giống mô hình tĩnh cũng hợp lý luôn. Dùng 2 motor chổi than. Ở đây chắc là chỗ để pin. Dùng pin 1S 3.7V, dung lượng 300mAh. Này hai cánh đuôi nha các bạn. Mình sẽ dán vô chỗ này. Sách hướng dẫn sử dụng. Toàn tiếng tàu không. Dùng qua bên. Tay điều khiển của nó rất đơn giản luôn, chỉ có nút cần ga và cần lái trái phải với nút nguồn thôi, không có nút nào khác luôn. Dùng 3 viên pin tiểu, rất là đơn giản. Này là sạc. Này mình cắm vô cái cốc sạc của mình nha. Và hai càng đáp. Và nó kèm cho mình hai cánh dự phòng luôn. Này chai keo, chắc là để dán cái đuôi nữa các bạn. Dán hai miếng cho nguyên chai luôn. Rồi giờ mình sẽ dán lại và test thử nha. Để mình sạc đầy cục pin nha. Chỉ cần đáp rất là đơn giản vậy thôi. Ta sẽ gắn vào đây. Các bạn mở nguồn tay điều khiển trước nha. Đúng mà nó chớp đèn vậy là nó đang dò sóng á. Ta cắm pin vào. Trên máy bay có công tắc nên ta gạt lên. Mà chưa nhận nữa. Hình như ở này phải đẩy ra hết các bạn. À đúng rồi, đẩy ra hết thì nó mới nhận. Rồi đèn đứng là nhận rồi đó. Rồi có geo luôn. Rồi trái, phải. Cái này nó đổi hướng bằng cách thay đổi tốc độ của hai motor nha các bạn. Và có chế độ tự cân bằng luôn. Cũng khá là mạnh. Này chỉ có hai kênh thôi các bạn, kênh ga và chuyển hướng trái phải thôi. Bây giờ mình sẽ đem ra sân bay test thử nha. Rồi trước khi bay chúng ta sẽ test sóng thử nha.
sẽ mở tay điều khiển lên. Rồi, mở nguồn máy bay. Chúng ta sẽ để khoảng 10% ga nha. Rồi sau đó chúng ta sẽ tắt tay điều khiển. Điều này có nghĩa là khi mất sóng thì máy bay sẽ ngắt motor. Chúng ta sẽ mở lên lại. Bây giờ chúng ta cầm máy bay đi ra xa nha. Khi nào mà motor ngắt có nghĩa là khoảng cách sóng chỉ tới đó nha các bạn. Ủa mất rồi, sao cù vậy? Này khoảng 50 m thôi, giờ chúng ta sẽ bay khoảng này an toàn nha. Rồi sau khi bay test thử thì mình thấy con này chơi cũng ok đó các bạn. Rất là dễ bay. Và thời gian bay với mỗi viên pin như thế này khoảng 7 phút. Đối với cánh bằng 7 phút là cũng lâu rồi các bạn. Nếu mình muốn bay nhiều hơn thì mua nhiều viên pin như thế này thôi. Hoặc là những viên pin tương tự như thế này. Miễn sao là dung lượng khoảng 300mAh và dòng xả trên 25C được rồi. Và vì nó làm bằng xốp dẻo nên rất là bền luôn. Đặc biệt là cái mũi nè, làm bằng cao su dẻo á, rất là lợi hại luôn. Cắm đầu máy phát mà không sao. Chỉ có bị chày xước vài chỗ thôi. Nó phù hợp cho các bạn mới chơi, mới tập bay, hoặc là những bạn đã chơi qua trực thăng hoặc là cam gì đó, muốn đổi gió qua cánh bằng bay thử thì rất là hợp lý luôn các bạn. Mà tại vì mấy loại máy bay mini này thì sóng nó cũng tương đối là ngắn nên bạn nhớ bay trong tầm kiểm soát nha. Và bay lúc mà trời ít gió một chút, gió nhiều quá em đi xa quá luôn á. Với lại vì chỉ có 2 kênh nên ngoài việc bay lên bay xuống mà trái phải nó không làm được trò gì khác nữa bạn ơi. Với lại tốc độ cũng không được cao nữa. Thực ra hai motor cũng mạnh đó, nhưng mà vì 2 kênh nên mình dùng 9 kênh ga để tăng giảm độ cao luôn. Như lúc mình tăng ga cao á, thì nó sẽ bay lên, mà hạ ga nó bay chúa đầu xuống, nên mình phải điều chỉnh mức ga phù hợp, cái tốc độ phù hợp để cho nó bay thẳng. Vậy nó không có tận dụng được hết sức mạnh của hai motor này. Nên mình dự định sẽ lên 4 kênh cho nó và thay động cơ không chỗ than vào để bay tốc độ nhào lộn các kiểu thử nha. Rồi, cảm ơn bạn đã xem video. Xin chào, hẹn gặp lại bạn ở những video lần sau nha.